Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề kể truyện đêm khuya, tôi xin kể cho các bạn nghe về một câu chuyện ngôn tình tên là Yêu Anh để nghỉ phép, bí mật trốn việc 996, tác giả Vương Nhị Miêu. Văn án, một ngày đẹp trời, tôi lỡ tay gửi nhầm trái tim yêu anh cho sếp qua tin nhắn, chỉ vài giây sau, sếp lạnh lùng đáp, tôi bảo cô làm báo cáo, không phải tỏ tình. Thôi, khỏi đến công ty nữa, tôi hoảng hồn, nhưng rồi hé lộ một bí mật động trời, đây là chìa khóa để trốn việc hợp pháp. Thứ hai, sếp ơi, em yêu anh đến phát điên, cho em nghỉ một hôm kẻo em ngất mất. Sếp, nghỉ hẳn 2 ngày đi, chữa cái đầu điêu điêu đó đi. Thứ tư, sếp ơi, em yêu anh nhiều thật, nhưng lương em thấp quá, chữa tình yêu này tốn kém lắm. Sếp, tăng lương ngay. Đi làm thì đừng quên thuốc. Thứ sáu, sếp ơi, yêu anh mà không được đáp lại, em làm việc không nổi đâu. Sếp bỗng nhắn, đến nhà cô hay nhà tôi? Tôi chiều cô luôn cho cô tập trung. Tôi chết sững, sếp ơi, anh đẹp trai, giỏi giang thế này, em làm sao dám mơ. Sếp cười nham hiểm, tôi dễ xơi lắm, muốn là có ngay. Cô dám không? Từ một tin nhắn nhầm, tôi lạc vào trò chơi tình ái đầy drama với ông sếp lạnh lùng nhưng không lạnh lắm. Liệu tôi có cưa đổ được sếp, hay chỉ toàn được nghỉ phép và tăng lương? Xem ngay video để biết cái kết bất ngờ nào đang chờ tôi, và cả bí kíp lười biếng đỉnh cao mà tôi vô tình phát hiện. Chương 1, gửi nhầm icon yêu anh cho sếp, bí mật trốn việc bắt đầu. Tối thứ sáu, đêm khuya tôi vẫn còn thức. Điện thoại bỗng nhảy lên tin nhắn của sếp. Trợ lý Lương, cô đang viết đề án hay tiểu thuyết trên You vậy? Sáng mai 9 giờ đến công ty tăng ca. Trong đầu lập tức lóe lên 800 lý do xin nghỉ, nhưng không cái nào dùng được. Phiền quá, cái thế giới chết tiệt này có thể xóa tôi đi được không? Miệng lẩm bẩm chửi rủa, chào hỏi tổ tông 8 đời của Tạ Lâm Chu. Sếp ơi, bà nội tôi ngày mai sinh con, còn chưa kịp gõ ra. Đối phương đã nhanh hơn một bước. Không được xin nghỉ. Trong đầu hàng ngàn con lạc đà alpaca chạy qua. Chết tiệt, không có tâm trạng đi làm. Số dư tài khoản, tốt nhất cô nên tạo ra tâm trạng. Mỗi ngày lựa chọn giữa tức giận và bất lực, cuối cùng là tức mà bất lực. Một giây trước chửi thề, giây sau lại được thôi. Tôi nghiến răng nghiến lợi gửi cho anh ta một icon đã nhận. Trượt tay một cái, lỡ chạm vào icon mèo con yêu anh. Vừa định thu hồi, không ngờ anh ta lập tức trả lời, bảo cô tăng ca mà cô làm trò gì vậy? Thôi, ngày mai cô không cần đến nữa. Chuyện gì thế này? Không phải chứ, tôi không cần đi nữa. A ha ha. Tôi như phát hiện ra thứ gì đó kinh khủng. Thế là, tôi thử tăng liều lượng, tiếp tục trả lời, cảm ơn sếp. Sếp ơi, em yêu anh. Tên tư bản đen tối ác độc, đừng gửi nữa, yêu anh chục chục. Gửi nữa tôi tự sát. Qua màn hình cũng có thể tưởng tượng vẻ mặt của anh ta đặc sắc thế nào. Tạ Lâm Chu là sếp của tôi. Trông anh ta như đóa hoa cao lãnh, đẹp trai đến rụng rời. Thực tế thì keo kiệt, độc mồm, đen tối, vô nhân tính. Còn tôi là trợ lý xui xẻo của anh ta. Mặc dù tôi là kẻ mê trai đẹp, nhưng dưới sự hành hạ của 996, tức là làm việc từ 9 giờ sáng đến 9 giờ tối, 6 ngày một tuần, đối mặt với khuôn mặt này, không muốn thầm yêu, chỉ muốn ám sát. Trâu bò yêu tư bản, đó là cái bẫy lừa đảo lớn nhất. Anh ta mỗi ngày tăng ca cuồng nhiệt, điên cuồng kiếm tiền. Tôi mỗi ngày lười biếng, một lòng muốn buông bỏ. Tôi vui vẻ tận hưởng cuối tuần. Tối chủ nhật, quậy tới 3 giờ sáng. Tôi thật là quá đỉnh. Khi chuông báo thức thứ hai reo lên, tôi thật sự không thể dậy nổi. Trên điện thoại hiện lên một tin nhắn chưa đọc của tên tư bản đen tối ác độc. Trợ lý Lương, cô đâu rồi? Đi trễ trừ 100. Một tuần, luôn có 7 ngày không muốn đi làm. Sếp ơi, tình yêu của em với anh không thể kiềm chế, muốn xin nghỉ một ngày. 3 phút sau, tên tư bản đen tối ác độc gửi một tin nhắn, cho cô 2 ngày, chữa khỏi đầu óc rồi hãy đến. Qua màn hình cũng cảm nhận được sự cáu kỉnh của anh ta. Được. Chiêu này thật hiệu quả ha ha. Vâng sếp, chục chục yêu anh. Thứ ba, tôi tiếp tục phát điên. Sếp ơi, em đã đi khám đầu óc, nhưng số lương ít ỏi của em khó mà chi trả nổi chi phí chữa bệnh cao. Tăng lương cho cô, chữa khỏi rồi hãy đến. Được. Bộ combo này tuyệt quá. Tôi như phát hiện ra châu lục mới để lười biếng. Chỉ cần điên cuồng tỏ tình với sếp là có thể lười biếng vô tận. Mặc kệ cái đề án chết tiệt đi, bà đây muốn buông xuôi rồi, chỉ cần tôi không cố gắng, sếp sẽ mãi mãi không sống được cuộc sống anh ta mong muốn. Chương 2, bị bắt khi đang chơi game, thứ tư. Tôi nghĩ, hôm nay không thể xin nghỉ nữa. Không phải không dám, mà sợ sếp phát hiện có tôi hay không cũng như nhau.
Chuông báo thức reo, trâu bò lên sân khấu. Tôi sửa lại đề án đã trì hoãn mấy ngày, gửi cho Tạ Lâm Chu qua điên tang. 3 phút sau, anh ta chỉ trả lời một chữ. Đến. Thật lạnh lùng. Tôi gõ cửa văn phòng tổng giám đốc. Tạ Lâm Chu đang cúi đầu xem đề án của tôi, anh ta cau mày liếc tôi một cái, giọng lạnh như băng. Bắt đầu từ khi nào? Tôi nghiêm túc nói linh tinh. Từ khi vào công ty. Em đã thích anh rồi, sếp ạ. Anh ta đưa tay xoa thái dương, vẻ mặt u sầu. Lương Gia Ninh, tôi hỏi cô đề án này bắt đầu sửa từ khi nào? Tôi lập tức ngón chân muốn đào lỗ. Đề án đó mới sửa tối qua trước khi ngủ. Anh ta bực bội kéo cà vạt, uống một ngụm cà phê đá. Viết thế này, định gửi lên Diêu hay tuyển tập truyện cười. Anh ta gấp đề án lại, nhìn tôi với vẻ khó hiểu. Lương Gia Ninh, mỗi ngày cô nghĩ gì trong đầu vậy? Tôi cắn răng, tự véo mình một cái thật đau. Cố gắng nhớ lại những chuyện buồn đời này. Sau đó ngẩng đầu, nhìn anh ta với ánh mắt tội nghiệp. Trong đầu em toàn là anh, sếp ơi, mắt đỏ lên, còn ngấn lệ. Thực ra là do tối qua thức khuya quá buồn ngủ. Tạ Lâm Chu lập tức luống cuống tay chân, nói cũng hơi lắp bắp. Cô đừng khóc, đề án thực ra cũng không phải hoàn toàn không chấp nhận được. Thật không? Tôi cúi đầu, cố gắng không bật cười. Không phải cô làm chưa đủ tốt, mà là yêu cầu của tôi cao. Anh ta khẽ ho một tiếng. Để tôi sửa lại rồi gửi cho cô sau. Hả? Anh ta gửi cho tôi. Được, vậy anh viết cho tốt. Viết xong gửi cho tôi qua điên tang. Thật là đảo lộn trời đất. Tôi vui vẻ ngồi trước máy tính lười biếng, lướt video streamer Nam Ceci, lén đọc tiểu thuyết sách, nửa ngày cứ thế trôi qua vui vẻ. Thưởng cho mình đã vất vả, gọi một ly trà sữa. 2 ly mới giao. Uống. Tiết kiệm chút này không giàu lên được, tiêu chút này cũng không nghèo đi. Trà sữa 2 ly, niềm vui nhân đôi. Sếp cũng thật đáng thương, trên con đường khởi nghiệp lại gặp phải hòn đá cản chân như tôi. Cho tôi công việc lại còn trả lương cho tôi, rốt cuộc là vì cái gì chứ? Buổi chiều, tôi và đồng nghiệp thư ký Lâm trao đổi ánh mắt, đều là những người lười biếng trong xã hội chủ nghĩa. Nhân lúc Tạ Lâm Chu không có ở đây, lén lút chơi game. Tiến lên nào, tiến lên nào. Hồi máu cho tôi đi Lương Gia Ninh. Mau cứu tôi, mau cứu tôi. Tình hình một lúc căng thẳng. Chết tiệt, sao lại mất mạng rồi? Đằng sau bỗng vang lên một giọng nói âm trầm. Tôi rút dây mạng rồi. Chết tiệt. Sếp. Quá đắc ý rồi, thư ký Lâm chơi game trong giờ làm việc, trừ 200. Thư ký Lâm đau lòng một phút. Rồi khó hiểu nhìn Tạ Lâm Chu. Sếp, anh có phải còn quên một người không? Không có. Giọng Tạ Lâm Chu lạnh nhạt. Lương Gia Ninh cũng chơi game mà. Tạ Lâm Chu ồ một tiếng, nói, cô ấy làm vậy chắc chắn có lý do của cô ấy. Lương Gia Ninh, cô có phải bị sếp chăm sóc đặc biệt rồi không? Thư ký Lâm ép hỏi tôi. Không có chuyện đó. Tôi giơ hai tay đảm bảo. Hình như là tôi chăm sóc anh ta. Cũng đúng, sếp không gần nữ sắc mà. Điều này tôi có thể chứng minh, Tạ Lâm Chu tính ra là đàn anh của tôi, nhưng tôi biết anh ta, người ta không biết tôi. Thời đi học là hot boy kim học bá nổi tiếng, các cô gái theo đuổi anh ta xếp hàng dài, không ai thành công, người ta nói yêu đương ảnh hưởng đến việc học. Sau khi đi làm trở thành đối tượng săn đón trong giới tiểu thư danh giá, người thích anh ta công khai hay thầm kín không đếm xuể, nhưng người ta lại nói yêu đương ảnh hưởng đến việc kiếm tiền. Đến thư ký của anh ta cũng là nam. Sau đó, dần dần có tin đồn anh ta không thẳng, mới tuyển một nữ trợ lý như tôi. Thư ký Lâm vẫn không hiểu. Có lẽ anh ta giết gà dọa khỉ. Tôi nhắc anh ta. Tôi là gà. À không, anh không có tư chất kia, thư ký Lâm rất cáu kỉnh. Nhìn thấy tên mình bị thông báo trong nhóm nhân viên, anh ta nghiến răng nghiến lợi an ủi mình. Không sao đâu, cũng không chết được. Quay đầu mở máy tính, bắt đầu phát điên trên mạng. Nhân vật hôm nay, con gà bị đem ra dọa khỉ, cuộc sống của tôi rất tốt, sống tùy vào lương, lương hết thì tự nhiên lạnh lẽo, không muốn đi làm nữa, muốn sáng tạo chết sếp, ở đơn vị rất nhớ nhà. 5 phút sau, tôi lướt điện thoại. Chết tiệt, đây là náo nhiệt gì thế này? Thư ký Lâm, một tin tốt và một tin xấu, anh muốn nghe cái nào trước? Tốt đi. Những bài Weibo phát điên anh vừa đăng đã nổi tiếng rồi. Anh ta lập tức phấn khích, khá lắm, tôi sắp trở thành người nổi tiếng trên mạng rồi. Tin xấu thì sao? Anh dùng tài khoản Weibo chính thức của công ty để đăng. Nụ cười của thư ký Lâm lập tức đông cứng. Không sao cả, cùng lắm thì chết. Nói xong vội vàng xóa Weibo.
Điện thoại nội bộ vang lên giọng của Tạ Lâm Chu. Thư ký Lâm, anh qua đây một chút. Thư ký Lâm, không sao cả, chết cũng tốt. Chương 3, kết cục bất ngờ, gần đây tôi lười biếng xin nghỉ, thuận buồm xuôi gió. Thư ký Lâm gần đây tăng ca thâu đêm, trạng thái trên vòng bạn bè dần dần bất thường. Tôi muốn núi, tôi muốn biển, tôi muốn tự do. Đùa thôi, tôi phải đi làm cái công việc không kiếm tiền này rồi. Cuộc đời rất ngắn, thứ hai rất dài. Đừng tùy tiện chúc người làm công ngủ ngon, vì họ còn phải làm ca đêm. Tôi thật sự gầy đi rồi, có phú bà nào nhìn ra sự yếu đuối của tôi không? Cuối cùng, anh ta không chịu nổi nữa, ép hỏi tôi, Lương Gia Ninh, cô có nắm thấp gì của sếp không? Tại sao anh ta cho cô nghỉ mà không cho tôi nghỉ? Tôi lén nhỏ giọng nói với anh ta, vì tôi đã tỏ tình với anh ta, sau khi anh ta từ chối tôi, ngại không dám bắt tôi tăng ca nữa. Anh ta nghe xong không thể tin nổi, chỉ vậy thôi. Tôi gật đầu, chỉ vậy thôi. Anh ta nghĩ một chút, vậy tôi cũng đi. Tôi kinh ngạc, anh là nam mà anh trai. Anh ta, thì sao? Anh thật toàn diện, chúc may mắn. Tạ Lâm Chu nổi tiếng trong giới là không gần nữ sắc, có lẽ, gần nam sắc thì sao, tôi như con chồn nhảy nhót trong ruộng dưa. Thư ký Lâm tỏ tình, tôi còn kích động hơn anh ta. Thế nào? Thư ký Lâm từ văn phòng đi ra, mặt mày không còn gì để mất, sếp bảo tôi cùng cô đi khám đầu óc. Rồi lại cười điên cuồng, nhưng mà, hôm nay vốn dĩ phải tăng ca, anh ta không cần tôi nữa, bảo tôi tự kiềm chế lại ha ha. Quả nhiên phát điên vẫn có tác dụng. Tiếng cười ma mị của thư ký Lâm còn chưa tan, tôi đã nhận được thông báo của Tạ Lâm Chu. Trợ lý Lương, tối nay tan làm cần đi dự một bữa tiệc với tôi. Sếp, không phải là thư ký Lâm sao? Anh ta nhíu mày. Hạ giọng nói với tôi, thư ký Lâm bây giờ hơi nguy hiểm. Nguy hiểm? Tạ Lâm Chu thở dài, cậu ta có thể đã điên rồi. Dưới đây là phần kết tôi viết bổ sung cho câu chuyện ngôn tình hài hước của bạn, dựa trên nội dung và tinh thần của văn án cùng các chương đã có. Phần kết này giữ được tông điệu nhẹ nhàng, hài hước, đồng thời giải quyết mối quan hệ giữa Lương Gia Ninh và Tạ Lâm Chu một cách ngọt ngào và hợp lý. Tối hôm đó, tôi theo Tạ Lâm Chu đến bữa tiệc. Trong đầu vẫn còn lởn vởn hình ảnh thư ký Lâm cười điên dại trước khi rời công ty. Tôi không khỏi thắc mắc liệu có phải mình cũng sắp bị nguy hiểm như anh ta không? Nhưng khi bước vào sảnh tiệc sang trọng, ánh đèn lung linh chiếu lên bộ vest đen ôm sát người của Tạ Lâm Chu, tôi chợt nghĩ, nếu điên vì một người đàn ông đẹp trai như thế này, cũng đáng chứ nhỉ. Bữa tiệc diễn ra khá suôn sẻ, ngoại trừ việc tôi lỡ tay làm đổ ly rượu lên áo một vị khách quan trọng. Tạ Lâm Chu nhanh chóng đứng ra giải vây, cúi người xin lỗi với nụ cười chuyên nghiệp đến mức tôi suýt quên anh ấy là tên tư bản đen tối ác độc. Sau đó, anh ấy kéo tôi ra một góc khuất, thở dài, Lương Gia Ninh, cô có thể đừng làm tôi mất mặt thêm lần nào nữa không? Tôi cười hề hề, định bụng xin lỗi cho qua chuyện, nhưng anh ấy lại nhìn tôi với ánh mắt kỳ lạ, vừa bất đắc dĩ vừa dịu dàng. Trái tim tôi bỗng đập thình thịch, không phải vì sợ, mà vì tôi nhận ra anh ấy đứng gần tôi hơn bình thường, gần đến mức tôi có thể ngửi thấy mùi nước hoa nhẹ nhẹ trên người anh ấy. Sếp, anh đừng nhìn tôi như vậy, tôi lắp bắp. Tôi sợ tôi lại không kiềm chế được mà tỏ tình với anh nữa đấy. Tạ Lâm Chu khựng lại, rồi bất ngờ bật cười, một nụ cười thật sự, không phải kiểu cười mỉa mai mà tôi thường thấy ở văn phòng. Anh ấy cúi xuống, thấp giọng nói, vậy thì tỏ tình đi. Lần này tôi sẽ không từ chối đâu, tôi ngớ người, tưởng mình nghe nhầm. Sếp, anh nghiêm túc đấy à? Hay anh lại định cho tôi nghỉ 2 ngày để chữa đầu óc? Anh ấy không trả lời ngay, mà đưa tay nhẹ nhàng chỉnh lại chiếc dây đeo túi xách đang trễ xuống vai tôi. Động tác nhỏ ấy khiến mặt tôi nóng bừng, tim đập loạn xạ như vừa chạy marathon. Rồi anh ấy nhìn thẳng vào mắt tôi, giọng trầm ấm, tôi đã suy nghĩ rất nhiều về những tin nhắn yêu anh của cô. Ban đầu tôi nghĩ cô chỉ trêu đùa để trốn việc, nhưng dần dần, tôi nhận ra mình không muốn đó chỉ là trò đùa nữa. Tôi đứng hình, không biết phải đáp lại thế nào. Tạ Lâm Chu, người đàn ông mà tôi từng chửi thầm tổ tông 8 đời, từng xem là kẻ thù không đội trời chung, giờ đang đứng trước mặt tôi, nói những lời mà tôi chỉ dám mơ trong mấy cuốn tiểu thuyết trên Diêu. Nhưng anh là sếp của tôi nói. Cố tìm một lý do để kéo dài thời gian xử lý thông tin. Anh đẹp trai, xuất sắc, còn tôi chỉ là một trợ lý lười biếng. Anh chắc chắn không dễ có được như anh nói đâu. Tạ Lâm Chu mỉm cười, bước lại gần hơn, gần đến mức tôi có thể cảm nhận được hơi thở của anh ấy. Tôi đã nói rồi, với cô, tôi rất dễ có. Cô muốn là có ngay. Còn cô, Lương Gia Ninh, cô có chịu để tôi có được không? Tôi nhìn anh ấy, đầu óc quay cuồng. Một bên là lý trí hét lên, đây là sếp của mày, tỉnh táo lại đi. Nhưng một bên khác, trái tim tôi lại thúc giục, cơ hội ngàn năm có một. Không nắm lấy thì tiếc cả đời. Cuối cùng, tôi hít một hơi thật sâu, nhắm mắt nói, được,
Tôi đồng ý nhưng tôi có điều kiện gì? Anh ấy hỏi, hơi nhướng mày, không bắt tôi tăng ca nữa, tôi nháy mắt. Và mỗi lần tôi nói yêu anh phải cho tôi nghỉ một ngày. Tạ Lâm Chu bật cười lớn, tiếng cười vang lên giữa không gian yên tĩnh của góc sảnh tiệc. Anh ấy kéo tôi vào lòng, ôm nhẹ nhưng đủ khiến tôi cảm nhận được sự ấm áp từ anh ấy. Được, tôi hứa. Nhưng cô cũng phải hứa, không được giả vờ yêu tôi để nghỉ phép nữa. Tôi vòng tay ôm lại anh ấy, mỉm cười. Tôi không giả vờ nữa đâu. Vì bây giờ, tôi thực sự yêu anh. Đêm hôm đó, dưới ánh đèn mờ ảo của bữa tiệc, tôi biết rằng cuộc sống của mình đã chính thức bước sang một trang mới. Không còn là những ngày lười biếng trốn việc hay chửi thầm sếp, mà là một hành trình bên cạnh Tạ Lâm Chu, người mà tôi từng nghĩ là tên tư bản ác độc, nhưng hóa ra lại là định mệnh ngọt ngào nhất của đời tôi. Toàn Văn Hoàng, trên đây là câu chuyện ngôn tình, yêu anh để nghỉ phép, bí mật trốn việc 996. Tác giả Vương Nhị Miêu, các bạn cảm thấy thế nào? Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi, thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.